fish. Cá. Những chú công nhân đang kéo lưới để bắt cá. Buffalo. Trâu. Con trâu đang dạo chơi trên cánh đồng cỏ. Trâu rất thích tắm bùn để làm mát cơ thể. Dog. Chó. Chú chó con có bộ lông màu đen và bộ bẫm trông thật đẹp. Ostrich. Đà điểu. Những con đà điểu đang nhặt và ăn cỏ. Đố bạn biết có bao nhiêu con đà điểu? Duck. Vịt. Đàn vịt con đang chạy lạch bạch thật ngộ nghĩnh. Rabbit. Thỏ. Những con thỏ có cái tai thật to và dài cùng với bộ lông trắng và đôi mắt màu hồng ngọc thật đẹp. Cow. Bò. Bò mẹ và bò con có bộ lông vàng đậm. Chicken. Gà. Những con gà trống đang đứng và thi nhau cất tiếng gáy. Muscovy duck. Ngan. Hai con ngan đang rỉa và làm sạch bộ lông trắng muốt. Pigeon. Chim bồ câu. Con chim bồ câu đang cặm cụi nhặt nhạnh những hạt gạo vương vãi. Pig. Lợn. Những con lợn con kêu ụt ịt thật ngộ nghĩnh. Bạn đếm được có bao nhiêu con lợn? Yeah.